chi mình hay con này. Cái này là cặp 13 ly. Đây có luôn. Để áo sang bên trong nó có gì. Cứng nó giết hết. Thường mấy con này khổ thì nội thất nó rất là tốt luôn. Còn mình đã miếng tản nhiệt cái gì rồi cái motor này bị đứt. Con phép con phép thì chức năng này thì mình không biết là để làm gì. Chắc mình nghĩ đó là để tản nhiệt cho cái motor. Rồi đây motor quá dữ. Cái này thuộc dạng mình ngồi đồng có đá này. Motor dữ thiệt luôn. Cũng có motor nâng chật nha. Còn mấy lần nó đóng còn mới. Bây giờ mình tháo ra mình chùi sơ sơ. Mình thay máy bò với phải. Khô dễ. Trong này còn rất luôn. Nhông con này bự thiệt luôn á. Con này motor nó dữ thiệt luôn. Motor này motor gì? Mình nghĩ là than thì tháo sẽ cũng dễ.
Mình thấy đa số mấy cái máy khoan Nhật, cái nước thép của nó, màu đẹp lắm. Màu này nó bạc bạc, nó nhìn nó cứng cáp, rất là đẹp luôn. Nhông nó có gì nha. Còn mấy thằng khoan máy Trung Quốc, khoan bên Trung Quốc đi là nó cũng là nhông kim loại rồi. Rồi con này cũng full nhông kim loại luôn, nhưng mà cái nước thép của nó rất là dở, nhìn nó vàng vàng, nó nước xi nó xấu, không đẹp như này, không đẹp như mấy cái máy Nhật. Nhông nó cái màu rất đẹp luôn, cái màu giống như cái nhông mà Xeon đam. Cái này mình nghĩ không phải đơn giản là thép, mình nghĩ là hợp kim đó. Hợp kim giống như nhông Xeon đam đó. Nước nó đẹp, nước kim loại đẹp. Nhìn như mới luôn. Đẹp. Mấy cái nhông này thì theo ý kiến của mình á, thì anh em nên vệ sinh, anh em nên lau thôi, chứ đừng có rửa, đừng rửa dầu lửa đi. Đặc biệt là đừng có rửa xà bông. Anh em lau thôi rồi đẹp. Anh em lau xong rồi anh em tha nó bò vô lại, chứ đừng có rửa, đừng chán rửa. Mấy cái nhông này anh em xài 10 năm đi nữa lau thì cũng bóng hết, đâu có nhất thiết là mình phải rửa nó bóng rồi.